Hello các bạn. Rồi ở tập tiếp theo này chúng ta sẽ tìm hiểu về cách điều chỉnh điện áp đầu ra và về xung PWM ha. Thì đầu tiên chúng ta sẽ mở lại cái bài tập trước đó, là cái bài mà sáng đèn led. Ok. Thì hiện tại là cái con đèn led này đang cắm vô chân digital số 12 ha. Như bài tập trước đó là chạy lên là đèn led sẽ sáng liên tục. Thì chúng ta sẽ chạy lại thử nha. Rồi, bạn thấy là khi mà chạy gia lập thì cái đèn nó sẽ sáng lên và sáng không có tắt. Bây giờ mình sẽ tắt đi. Rồi để đo được cái điện áp thì mình sẽ cần một cái von kế ha. Mình sẽ tìm cái von kế trong này. Đây. Ok, giờ mình sẽ nối chân cho nó. Cái này là chân âm. Chân âm mình sẽ nối vô rao ha, nối vô đây cũng được. Rồi. Chân dương mình sẽ nối vô cái chân số 12. Ok. Rồi các bạn theo dõi thử coi là nó ra cái điện áp bao nhiêu khi mình chạy cái giả lập nha. Rồi. Mình thấy điện áp ở cái chân số 12 nó xuất ra là 4V 02. Tại sao không phải là 5V mà là 4V 02? Thì là do nó sụt áp qua cái con đèn led này ha. Vì mình muốn biết chính xác là cái cổng 12 nè, nó xuất ra bao nhiêu volt, thì giờ mình xóa thử cái kết nối với cái con đèn led nha. Đó, bạn thấy không? Chính xác đó là xuất ra là 5V, nhưng do mình kết nối với một cái tải thì nó bị sụt áp trên cái tải ha. Rồi. Thì trước đó như mình có nói á, là cái chân, những cái chân mình nó có dấu ngã mới là những cái chân mình có thể tùy biến được cái điện áp ha. Thì giờ mình sẽ kéo cái von kế này qua cái chân số 11 ha. Chân số 11, rồi mình sẽ lấy chân số 1. Rồi, mình sẽ chỉnh cái code lại một chút. Thì đây là chân số 12, mình sẽ sửa thành số 11. Rồi, bây giờ mình sẽ chạy giả lập lại ha. Rồi, mấy bạn có thể thấy là nó đang là 5V giống như cũ ha. Ok. Rồi bây giờ mình muốn nó xuất ra 2V rưỡi thay vì 5V thì sao? Thì mình sẽ có một cái như thế này. Mình sẽ chuyển cái lệnh digital write này thành lệnh analog write ha. Analog write. Giờ cái chữ 2 này mình sẽ đổi thành là 255. Rồi giờ mình chạy thử coi là nó sẽ ra là bao nhiêu volt ha. Rồi, nó cũng là 5V. Rồi, ok, vậy các bạn sẽ lưu ý ở đây một chuyện là đối với Arduino thì nó quy định là cái giải từ 0 cho tới 255 sẽ tương ứng với lại là 0 cho tới 5V. Như vậy mình muốn xuất ra 2.5V thì mình sẽ đổi con số 255 này thành 127 ha. 127. Rồi bây giờ mình sẽ chạy thử. Rồi các bạn thấy là nó xuất ra một cái điện áp là 2.5V, nhưng mà nó không có ổn định ha. Tại sao nó không ổn định thì mình sẽ nói sau. Bây giờ mình chỉ nói về vấn đề mà điều chỉnh điện áp thôi. Rồi lý do tại sao nó có, mình tính được con số 127 này thì là giống như mình nói là từ 0 cho tới 5 thì nó sẽ tương ứng với từ 0 cho tới 255. Thì 2.5V là giống như là mình lấy 127 mà mình lấy 255, mình trừ đi 1 rồi mình chia cho 2 thì nó sẽ ra 127 ha. Rồi bây giờ nếu như mình muốn xuất ra 1V thì sao? Ok. Bây giờ mình mở cái máy tính lên. Rồi. Thì để xuất ra 1V thì mình lấy 255 mình chia cho 5, 51. Rồi bây giờ mình đổi thử con số này thành 51 coi có phải là 1V không ha. 51. Rồi. Start. Rồi, bạn thấy nó gần 1V nè. Đó. Như vậy là mình có thể điều chỉnh được cái điện áp xuất ra. Đúng không?
Rồi bây giờ mình thử mình kết nối nó với cái bóng đèn led coi như thế nào ha. Để bóng đèn led thì nó phải sáng ở đâu đó là 3V đi. Thì bây giờ mình phải chỉnh cái điện áp xuất ra là 3V. Thì 3V thì mình có 51 này là 1V, mình nhân cho 3 đi. Rồi 153. Mình đổi lên 153. Ok, mình start thử coi phải là ra 3V không. Rồi gần 3V ha, ok 3V. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình kết nối cái bóng đèn vô cái chân số 11. Chân số 11. Rồi. Ok, bây giờ mình sẽ chạy. Đó. Mình thấy cái đèn sáng lên ha. Nhưng mà do có tải vô thì nó sụt áp từ 3V xuống còn 2/4 ha. Rồi như vậy là mình có thể điều chỉnh được cái điện áp ra bằng cách mình thay đổi cái con số này ha, từ 0 cho tới 255, tương ứng là với lại 0 tới 5V đó. Rồi bây giờ mình sẽ nói lý do tại sao cái dòng này, cái điện áp này nó không ổn định mà nó chớp. Rồi cái volt kế này nó sẽ cho ra một cái con số ở cái dạng trung bình, chứ không phải là điện áp đỉnh, nó chỉ là cái mẫu trung bình thôi. Thì ở đây nếu mà mình nói đúng á, là cái điện áp ở cái chân số 1 này nè là điện áp trung bình xuất ra ha. Để hiểu rõ được là cái điện áp ở cái chân số 1 này nó ở dạng gì thì mình phải có một cái đồng hồ hiện sóng ha. Thì ở đây nó sẽ có một cái đồng hồ hiện sóng cho mình ở đây, gọi là oscilloscope nè. Mấy bạn có thể search chữ oscilloscope, OSC đó, oscilloscope ha. Rồi các bạn kéo ra. Ok, mình thu nhỏ lại một chút. Rồi bây giờ mình cũng kết nối giống vậy. Chân âm mình vô rao ha, chân âm mình vô rao. Rồi chân dương mình cũng vô cái chân số 11. Rồi mình sẽ cùng xem thử coi nó như thế nào ha. Ok, mình sạc lên. Rồi ở đây mình cần sẽ chỉnh lại một chút, chỉnh xuống 1 thử xem. Thì mình sẽ thấy cái máy hiện sóng này nó sẽ hiện ra cái dạng sóng của cái điện áp này ha. Đây, cái cột này là cái biên độ của điện áp, còn cái cột này là thời gian đó. Thì giờ để cho nó dễ giải thích thì mình sẽ chuyển lại là 127 là tương ứng với lại 2.5V ha. Ok. Rồi ở đây mình nhìn vô cái máy hiện sóng, mình sẽ thấy là cái thời gian giữa cái biên độ thời gian, cái chu kỳ á, rất đều nhau ha. Thấp một nửa 50%, sau đó cao một nửa 50%, tiếp tục cứ như vậy ha. 50% cao, 50% thấp, 50% cao, rồi 50% thấp, đúng không? Cái điểm cao này là tương ứng với 5V nè. Đó, coi như là cái mạch audio này nó sẽ cấp ra một cái điện áp 5V ở 50% cái đầu, sau đó nó sẽ xuống mức 0V ở 50% cái biên độ kế tiếp đó. Đó, thì trung bình nó sẽ ra là 2.5V, đúng không? Rồi bây giờ giả sử bây giờ mình cho nó 1V đi, rồi là tương ứng với 1V, đúng không? Mình sẽ thấy dạng sóng nè. Thì cái dạng sóng như thế này nè mình gọi là xung, BWM ha. Đó, thì dạng xung BWM nó có cái đặc điểm là điện áp nó giữ nguyên không đổi, mà nó thay đổi cái độ rộng của xung ha. Ví dụ như ở mức cao nó giữ bao nhiêu phần trăm, ở mức thấp nó giữ bao nhiêu phần trăm, nó thay đổi cái độ rộng xung. Thì bản chất ở đây mình nói điều chỉnh điện áp thì nó không có đúng. Mình nói như vậy để mấy bạn dễ hiểu thôi. Còn thực tế bản chất nó là nó đang dùng xung BWM để nó thay đổi cái biên độ, cái độ rộng của xung để nó đưa ra được cái điện áp trung bình mà mình mong muốn. Đó.
Thì mới nãy mình mới nói là cái này là cái điện áp trung bình, tại do cái đồng hồ volt này nè nó lấy cái mẫu trung bình chứ nó không có hiện được cái điện áp đỉnh. Rồi bây giờ mình sẽ sửa lại số 51 này thành 255 là cái hướng 5V, thì mấy bạn sẽ thấy là nó sẽ duy trì cái mức cao ở 100%. Đây, thấy không? Các bạn thấy nó duy trì cái mức cao ở 100% và không có tấp nào cả. Đó. Thì mình sẽ thấy đây là nó sẽ là 5V tròn ở đỉnh. Rồi, như vậy là qua cái bài thực hành này các bạn sẽ hiểu xung BBKM là cái gì ha. Và người ta sẽ thường dùng cái loại xung này để điều chỉnh cái tốc độ của động cơ. Đó, mấy bạn thấy là những cái động cơ sau này mình sẽ dùng cái xung này để mình điều chỉnh tốc độ nó. Rồi, mình kết thúc cái video này ở đây. Hẹn các bạn ở những tập tiếp theo.